Phùng Thiệu Phong nói yêu Triệu Lệ Dĩnh là định mệnh, rời xa cô là sự giải thoát. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Sự thăng trầm của mối tình lãng mạn của người nổi tiếng. Trong ngành giải trí ngày nay, thế giới cảm xúc của những người nổi tiếng chắc chắn là tâm điểm chú ý của mọi người. Hôm nay, chúng ta hãy nói về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, hai người từng gây chấn động giới giải trí. Tại sao cặp đôi hoàn hảo này lại kết thúc bằng việc ly hôn? Chúng ta hãy bắt đầu với bối cảnh phát triển của họ. Phùng Thiệu Phong sinh ngày 24 tháng 10 năm 1981 tại Từ Hối, Thượng Hải, trong một gia đình khá giả. Mặc dù quê hương của ông ở Sơn Đông, gia đình ông đã định cư ở Thượng Hải qua nhiều thế hệ. Cha anh, Phùng Vĩnh Lâm, là giám đốc điều hành của một công ty lớn, còn mẹ anh là giáo viên trung học đã hưởng nền giáo dục tốt từ nhỏ và bộc lộ năng khiếu nghệ thuật từ khi còn nhỏ. Anh vào học tại trường trung học trực thuộc Học viện Sân khấu Thượng Hải năm 13 tuổi. Sau đó trúng tuyển vào Học viện Sân khấu Thượng Hải. Anh ấy thực sự là một người chuyên nghiệp. Tương đối mà nói, xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh khá bình thường. Cô sinh ngày 16 tháng 2 năm 1986. Trong một gia đình nông dân bình thường ở Lan Phường, Hà Bắc. Mặc dù được cha mẹ dạy dỗ chu đáo, hoàn cảnh tài chính khó khăn của gia đình đã buộc cô phải chọn một trường trung học kỹ thuật để học nghề tiếp viên hàng không sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở. Trải nghiệm bước vào ngành giải trí của hai người hoàn toàn khác nhau. Phùng Thiệu Phong dường như được định sẵn sẽ trở thành diễn viên, trong khi Triệu Lệ Dĩnh phải dựa vào chính nỗ lực của mình. Kể từ khi tham gia chương trình tìm kiếm tài năng Yahoo Star Search, chăm chỉ trong nhiều đoàn làm phim khác nhau và trải qua những khó khăn phi thường. Cuộc gặp gỡ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu từ bộ phim truyền hình Ề khóa Thanh Thu năm 2007. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh chỉ đóng một vai nhỏ và cả hai chưa tạo nên bất kỳ sự nổi tiếng nào. Phải đến năm 2015, trong quá trình quay bộ phim Ê Tô Ngộ 03, tình cảm của họ dành cho nhau mới âm thầm lớn lên khi họ thường xuyên tiếp xúc trong công việc. Lúc này, Triệu Lệ Dĩnh đã tạo được dấu ấn với Tân Hoa Công Chúa Y và Hoa Du Ký. Địa vị của cô dần ngang hàng với Phùng Thiệu Phong. Trước sự chứng kiến của đạo diễn và nhân viên, cả hai vẫn giữ thái độ kiềm chế nhưng âm thầm nảy sinh tình cảm với nhau. Năm 2017, cả hai lại hợp tác trong bộ phim cổ trang Ê Minh Lan truyện. Mối quan hệ nhân viên đoàn phim tiết lộ rằng trong quá trình quay phim, hai người rất thân thiết. Giống như một cặp đôi thực sự, khiến thế giới bên ngoài tò mò về mối quan hệ của họ. Vào năm 2018, cả hai cuối cùng đã thông báo về cuộc hôn nhân của mình trên mạng xã hội và dường như đã bước vào một giai đoạn mới trong cuộc đời. Không lâu sau, Triệu Lệ Dĩnh mang thai và sinh con, khiến thế giới bên ngoài phải ghen tị một thời gian. Tuy nhiên, hạnh phúc hôn nhân không kéo dài được lâu. Vào tháng 5 năm 2022, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ tuyên bố ly hôn trên mạng xã hội, gây chấn động toàn bộ làng giải trí. Đủ loại tin đồn liên tiếp xuất hiện. Bên ngoài đồn đoán có người cho rằng hai người có mâu thuẫn không thể hòa giải do khác biệt về hoàn cảnh gia đình và lối sống. Những người khác phân tích rằng tính cách độc lập của tính cách khá hèn nhát của Phùng Thiệu Phong, khiến cuộc hôn nhân khó có thể bền lâu. Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố ly hôn. Phải chăng cuộc hôn nhân này đã được ám chỉ từ 8 năm trước khi hai người đến từ những hoàn cảnh khác nhau? Là một kỹ sư khuôn mẫu có 5 năm kinh nghiệm, tôi sẽ đưa bạn đến một thế giới khác của phim ảnh và truyền hình. Việc sáng tạo không hề dễ dàng và đạo văn sẽ bị truy tố. Ngày 23 tháng 4, làng giải trí lại hứng chịu thêm một cơn sóng thần nữa khi Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên quyền lực sinh sau năm 1985, đã tuyên bố ly hôn trên một nền tảng mạng xã hội. Mối quan hệ giữa Phong và Triệu vốn trước đây luôn thể hiện tình cảm ở khắp mọi nơi, đã chính thức kết thúc. Có thể nói không ngoa khi cuộc hôn nhân giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngay từ đầu đã không được công chúng ủng hộ. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao và Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một gia đình bình dân,
Trong khi Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình văn nghệ. Hai con người tưởng chừng như không hợp nhau nhưng vẫn chọn ở bên nhau. Họ kết hôn vào năm 2018, có một đứa con vào năm 19 tuổi và cuộc hôn nhân của họ kết thúc vào năm 21 tuổi. Cái kết của cuộc hôn nhân không mấy hứa hẹn này thực ra đã được Triệu Lệ Dĩnh ám chỉ trong một cuộc phỏng vấn cách đây 8 năm. Không một tình yêu bất lợi âm thầm nảy mầm. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình có truyền thống văn chương. Mẹ anh chơi rất giỏi nhạc cụ nên Phùng Thiệu Phong đã có hứng thú đặc biệt với văn học và nghệ thuật từ khi còn nhỏ. Ông thành thạo chơi đàn violin, tham gia câu lạc bộ kịch và các cuộc thi hùng biện. Năm 4 tuổi, cậu đã nổi bật trong một cuộc thi hùng biện trước hàng ngàn người và giành giải nhất. Cha của Phùng Thiệu Phong, Phùng Nguyệt Bình, với khối tài sản ròng lên tới hàng chục tỷ, vì vậy có thể nói Phùng Thiệu Phong là một thế hệ giàu có thứ hai thực thụ. Diễn viên xuất sắc Phùng Thiệu Phong thậm chí còn vượt qua kỳ thi chuyên môn lần thứ 3 của Học viện Hí kịch Thượng Hải khi anh đang học năm cuối trung học và được nhận thẳng vào Học viện Hí kịch Thượng Hải. Có thể nói anh là một đứa trẻ điển hình, tài năng và giàu có trong một gia đình giàu có. Ngược lại, vào thời điểm này, cô bé Triệu Lệ Dĩnh 9 tuổi vẫn đang ngước nhìn bầu trời đầy sao ở quê nhà Lan Phường, Hà Bắc, hy vọng sau này lớn lên mình có thể tìm được một công việc tốt để có thể sống cuộc sống vô ưu vô lo. Cô không biết rằng Chúa sẽ không cho cô cơ hội để thay đổi mọi thứ cho đến tận 10 năm sau. Phùng Thiệu Phong chính thức bước chân vào làng giải trí khi mới 20 tuổi với vai chính trong bộ phim điện ảnh đầu tay Starstream. Đó không chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên mà còn là sự sắp đặt của Chúa. Giải trí ở tuổi 20 khi tham gia diễn xuất trong bộ phim thương mại theo Quỳ Bộ của đạo diễn Phùng Tiểu Cương. Nếu là người bình thường, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đời này chắc chắn sẽ không bao giờ trở thành một gia đình, nhưng may mắn thay, cả hai đều là người trong ngành giải trí. Đều là những người trẻ tuổi dám theo đuổi tình yêu. Theo đó, vào năm 2017, một diễn đàn mạng xã hội đã đưa tin Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đi mua sắm cùng nhau. Mặc dù cả hai không đáp lại, tình yêu của họ đã âm thầm nảy nở. Quả nhiên, năm sau, cả hai đã mang đến cho người hâm mộ một tin tức lớn khi trực tiếp khoe giấy chứng nhận kết hôn của họ vào ngày 16 tháng 10 năm 2018. Như thể họ đều đã trưởng thành và sắp sửa vui vẻ hết cỡ. Theo cách này, mối quan hệ không bình đẳng giữa hai người đã phát triển từ một nụ hoa thành một cây lớn trước thế. Quan hệ của Phùng Thiệu Phong luôn là với Tam. Tôi khá lạc quan về Phùng Thiệu Phong. Mặc dù trước khi kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh luôn có tin đồn về anh. Nhưng dù sao anh cũng từng là một người độc thân, nên việc anh ve vãn bất kỳ ai cũng là chuyện bình thường. Tuy nhiên, sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong lại mang đến cho mọi người ấn tượng là một người đàn ông tốt của gia đình. Nhưng điều thú vị là trong khi những người khác đang trải qua cảm giác ngứa ngáy 7 năm thì chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong thực ra vẫn luôn quanh quẩn ở con số 3. Đừng nghĩ quá nhiều về điều đó, chỉ cần đọc tiếp. Lâu trước khi kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong 34 tuổi đã từng thú nhận tình yêu của mình với Nghê Ni trên một trang mạng xã hội. Hai người sống hạnh phúc và ngọt ngào bên nhau trong 3 năm 3 ngày. Tôi không biết có phải do độc hay gì không, nhưng kết không thể tách rời với con số 3. Vì chia tay Nghê Ni vào năm 2012. Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni chính thức tuyên bố chia tay 3 năm sau đó vào năm 2015. Trùng hợp thay, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại đăng ký kết hôn 3 năm sau đó vào năm 2018. Điều trùng hợp hơn nữa là cả hai đã tuyên bố chia tay trên các trang mạng xã hội vào năm 2021, 3 năm sau khi kết hôn. Người ta nói rằng có một nỗi ngứa ngáy kéo dài 7 năm trong mối quan hệ giữa vợ và chồng. Có lẽ cơn ngứa tình cảm của Phùng Thiệu Phong đến nhanh hơn những người khác. Mặc dù cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã kết thúc, nhưng xét theo tuyên bố ly hôn đột ngột của cả hai, sự chia tay trong hòa bình của họ chỉ là do họ phải xa nhau vì công việc. Mặc dù nhiều người có thể nghi ngờ rằng nguyên nhân chính là do Phùng Thiệu Phong, nhưng theo tôi, nhiều vấn đề trong cuộc hôn nhân của họ. Thật khó để nói ai đúng ai sai giữa Phùng Thiệu Phong đẹp trai,
giàu có từ nhỏ và Triệu Lệ Dĩnh chăm chỉ, tự lực kiếm sống. Chỉ là hai người có nhiều mâu thuẫn trong quan niệm sống. Mối nguy hiểm tiềm ẩn này thực chất đã được Triệu Lệ Dĩnh báo trước trong một cuộc phỏng vấn cách đây 8 năm. Không, ba cái kết của cuộc hôn nhân giữa Phong và Triệu đã được ám chỉ từ 8 năm trước. Mặc dù cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã được định đoạt từ trước, nhưng quá khứ của họ vẫn không tránh khỏi bị đào xới lên. Một cuộc phỏng vấn mà Triệu Lệ Dĩnh thực hiện cách đây 8 năm dường như đã vạch trần mối nguy hiểm tiềm ẩn dẫn đến kết cục không cân xứng của cuộc hôn nhân này. Bởi vì ngay từ 8 năm trước, Triệu Lệ Dĩnh đã đăng trên mạng xã hội vào đêm khuya, thích và ở bên nhau là hai chuyện khác nhau. Bạn vẫn phải kiên trì với những gì mình nên kiên. Bạn cũng không thể đánh mất nguyên tắc của mình. Hạ thấp lợi nhuận để thỏa mãn sự thất thường của người khác, chỉ dẫn đến hậu quả xấu. Từ câu này có thể thấy Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ dám yêu dám hận, có giới hạn. Nếu cô ấy thực sự không còn yêu cuộc hôn nhân của mình nữa, cô ấy sẽ từ bỏ ngay và sẽ không bao giờ hạ thấp giá trị của mình vì bất kỳ ai, kể cả con cái. Trong một cuộc phỏng vấn năm đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng chia sẻ: tôi nghĩ con gái thường hy sinh nhiều hơn trong các mối quan hệ và dễ bị tổn thương về mặt tình cảm hơn. Tại sao phụ nữ lại phải làm khó những người phụ nữ khác? Ngay từ 8 năm trước, Triệu Lệ Dĩnh đã nhìn thấu được tình yêu và trở thành một người phụ nữ hiện đại độc lập. Câu nói tại sao phụ nữ phải làm khó phụ nữ khác của bà đã thể hiện một sự thật mà nhiều phụ nữ không dám thừa nhận. Diễn giải theo cách này trong các bộ phim nữ chính mà cô tham gia trong những năm gần đây. Lục Chấn trong truyện Lục Chấn chỉ có nói, ta không chấp nhận. Tại sao phụ nữ chúng ta phải thua kém đàn ông trong mọi phương diện của thế gian? Từ nay về sau, ta phải làm tốt hơn đàn ông. Chu Kiều trong công chúa cũng từng nói, ở trên đời này, có một thứ còn cao hơn cả tình yêu và tự do, đáng để ta hy sinh tất cả để bảo vệ nó. Đây chính là tín ngưỡng của ta. Triệu Lệ Dĩnh là người độc lập, táo bạo, dám nghĩ, dám nói. Đối diện với Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông vui tươi, giàu có từ nhỏ. Rõ ràng là môi trường phát triển của hai người từ nhỏ đã tiềm ẩn những nguy cơ cho cuộc hôn nhân của họ. Mặc dù đôi khi tôi không muốn thừa nhận, nhưng những đứa trẻ lớn lên trong những môi trường khác nhau chắc chắn sẽ không. Tôi kết thúc bằng một câu trong chương trình của Triệu Lệ Dĩnh, tuy rằng tôi thích em, nhưng thích em và tin tưởng em là hai chuyện khác nhau. Bạn nghĩ gì về cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong? Chào mừng bạn theo dõi và để lại bình luận. Không thể phủ nhận rằng sự phát triển của hai người sau khi kết hôn rõ ràng là khác biệt. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã giành được nhiều giải thưởng cho khả năng diễn xuất xuất sắc của mình và sự nghiệp của cô tiếp tục thăng tiến vượt bậc. Trong khi đó công việc của Phùng Thiệu Phong thời gian này giảm sút và sự nghiệp phát triển cũng có phần trì trệ. Sự tương phản này, cùng với những khác biệt về tính cách và hoàn cảnh của họ, dường như là nguyên nhân gốc rễ dẫn đến sự tan vỡ cuộc hôn nhân của họ. Mặc dù có kết thúc buồn, cuộc sống của họ vẫn tiếp tục. Triệu Lệ Dĩnh sẽ thử sức với vai diễn mới trong bộ phim mới Chị Em Gái rất đáng để mong đợi. Mặc dù Phùng Thiệu Phong gần đây ít đóng phim nhưng anh vẫn đang tích lũy năng lượng cho tương lai và liên tục quay những bộ phim mới. Tương lai của anh ấy rất hứa hẹn. Qua việc quan sát sự thăng trầm của cặp đôi nổi tiếng này, chúng ta có thể kết luận rằng sự khác biệt về hoàn cảnh sống và tính cách đã khiến mối quan hệ đầy sóng gió của họ trở nên tồi tệ. Ngay cả với những ngôi sao sáng, hôn nhân không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Tuy nhiên, dù kết quả thế nào, tôi hy vọng cả hai sẽ tiếp tục tỏa sáng ở lĩnh vực của mình và mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm xuất sắc.